Chào mọi người nhá, mình vừa sửa xong cái con máy hàn này, máy hàn một bo này. Nó bị nháy cái đèn power này nha các bạn nhé. Cứ bật lên cái là nháy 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 mà không lên được cái đèn báo dòng này các bạn nhé. Thì nguyên nhân nó ở đây nhá. Đi thẳng vào vấn đề luôn. Mình sửa xong rồi, thay xong rồi. Sẽ chỉ cho các bạn để các bạn làm cho nó nhanh nhá. Với cái bệnh nháy nháy này các bạn nhé. Thì thường những cái dòng máy một bo này nhá. Việc đầu tiên là mình sẽ phải rút quạt ra. Rút cái quạt này ra rồi mình sẽ cấp điện nhé. Nếu mà cái đèn nguồn này nó lên nhá, thì mình chỉ cần thay quạt là ok nhá. Còn cái trong tình trạng mà mình rút cái rác quạt này ra này mà nó vẫn có bị nháy nhá, thì mình sẽ đánh vào cái phần nguồn này. Đây là nguồn con này chạy IC NNK 626 này. Phần này có thể nối nhá, nối được cái nguồn 24 này. 24 này cấp cho quạt đang bị có vấn đề nhá. Nhưng mà thường là mình sẽ kiểm tra những hai cái con IC lái này, driver này, 4688 này. Đây. Hai con IC 4688 này nhé các bạn nhé. Các bạn để ý là mình đã thay hai con 4688 này. Mình muốn biết là con IC 4688 này nhá, thì mình quan sát xem nó có bị cháy không nhá. Nhiều con cháy là nó sẽ mất, nó chập chân, các chân với nhau nhá, thì nó sẽ sinh lỗi nhá. Thì mình muốn nó biết kiểm tra nó check lỗi hay không, thì các bạn có thể các bạn nhìn thấy có hai con chở một ôm này. Đây là có hai con chở một ôm ở đây này, và một ôm ở đây nhá. Thì mình nhấc từng con một. Nhấc từng con một thì sẽ có trường hợp là nó sẽ chết một con, mình nhấc cái này lên nó sẽ đã có nguồn rồi. Hoặc là nhấc cái con bên này thì đã có nguồn luôn, thì chứng tỏ là một con bị chết nhá. Thường những cái trường hợp một con bị chết này thì mình lên thay cả hai nhé các bạn nhé. Thay cả hai để đảm bảo cho nó dùng nó đều nhau nhé. Vì driver này nó sẽ lái hai hoặc là 4 con IGBT này. Đó, đẩy kéo. Khi các bạn thay một con mới và con cũ thì con cũ sẽ trong cái tình trạng là nó sẽ lão hóa rồi. Dùng một thời gian là nó sẽ lại bị chết lại đấy. Là mình sẽ dính bảo hành nhé các bạn nhé. Vậy nên là một khi các bạn đã thay là các bạn thay cả hai luôn, để đảm bảo cho nó ngon lành nhất nhé. Đấy, chỉ cần mình nhấc hai cái con R22 này. Đây mình sẽ zoom để các bạn nhìn cho nó rõ nhé. Đây con R22 này. Và con R ở đây nữa này nhá. Đây, hai con R22 này. Đây có con VT1 đấy, là con 4688 nhá. Nhớ hai con này nên là mình sẽ cái phần nguồn đã lên. Đây mình đã sửa xong rồi, mình không lắp lại cho các bạn nhìn nữa. Nhưng mà mình hình dung mình kia kiểm tra. Khi nào có bệnh là mình xử lý hai cái phần này. Hai con 4688 này đã nhấc ra. Một số trường hợp khi mình đóng vào nhá, đóng vào nhiều khi mình hàn cái chân bên chân này, cái chân con 4688 này nó dính thiếc nhá. Nếu mà hàn cái chân 1 này, chân 1 chân 2 nó chập nhau thì cái mình sẽ đo con ZD4 này nó sẽ không có 6V nhé các bạn nhé. 6V này, 6V2, 6V1 thì là ok nhá. Đây nó có một con ZD3 này, con ZD4 này. Bên này có một con ZD1 này. Và đây là có một con ZD2 này. Mình phải đo cái điện áp. Cái con ZD1 này nó sẽ thông về cái chân
chân của cái con 4688 này, chân 1 này, và chân ZD2 nó thông về chân 3 này. Đấy, thì mình đo cái điện áp là ZD2, ZD1, ZD3 và ZD4 là đều bằng 6V là ok nhé các bạn nhé. Khi các mức điện áp này mà mình đo là nó không đủ 6V là nó sẽ không phát xung nhá. Không phát xung là sẽ lỗi đấy các bạn ạ. Là nó sẽ không ra xung nhá. Đây mình sẽ đo cho các bạn xem này. Đây mình sẽ rút quạt ra. Mình rút quạt ra để nó đỡ ổn. Thì cái quạt này 24 này chạy rất là mạnh. Ồ. Đây mình cấp nguồn nhá. Mình đã cắm cấp nguồn rồi, mình bật công tắc các bạn nha. Đấy, các bạn nghe tiếng rơ le đóng à. Rơ le đóng nguồn nhá. Tiếng giò nhẹ nhá. Đây mình sẽ đo này. Con ZD3 này. Các bạn nhìn đây đồng hồ nhá. 6V 6,09 này. Con ZD4 này. 6,17 này. Đo ZD2 nha. Nó 6,15V này. Con ZD1 này. Nó 6,07 này. Đấy, khi mình đo không có 6V này là khi đó nó sẽ không có xung đâu nhá. Không có xung thì sinh ra không có dòng ra nhá. Đây mình sẽ đo hai cái áp của hai cọc hàn để các bạn xem nhá. Nó đã lên này. Đấy, mình đang để 20V nên là nó báo OL này. Mình đo này. Các bạn thấy này. Lên 73, 74V này. Thực ra mình đo âm dương này thực ra không quan trọng đâu các bạn nhé. Nó chỉ báo điện áp thôi. Đấy. 73,3V. Nó đã có xung đấy. Cái trường hợp mình đo các diode này mà nó không ra cái 6V đấy nhá, thì mình sẽ kiểm tra xem mấy con diode này. Diode này nó có bị rò không nhá. Diode bị rò này. Và bản thân nếu mà cái con 4688 này mình chưa thay thì bản thân nó sẽ dò các chân nhá. Dò chân các chân bên này này. Các chân mà các chân nó không hàn trùng nhau nhá. Nhiều khi mình hàn các bạn không để ý là mình không biết hàn cái chân nào nó cùng nhá, thì các bạn để ý một chút nhá. Đây mình sẽ zoom cái con 4688 lên nhá. Thường là những cái con 4688 các bạn nhìn thấy nó không có điểm, không có dấu chấm đây này. Đây một dấu chấm đây nhá. Thì cái phần chấm đấy sẽ hàn vào cái chân mà các chân này nó không liền thành một khối nhá. Còn bên mà không có dấu chấm thì sẽ hàn về cùng một vế và các chân đó nó sẽ thông với nhau. Đây các bạn nhìn này. Hàn về một chân là các chân nó thông với nhau ấy. Đó nên là mình sẽ không đo hàn nhầm nhé. Và cái bên này cũng vậy. Cái điểm chấm này ở đây này. Thì cái bên ngược lại mình sẽ hàn vào cái bên mà các chân này nó trùng vào nhau. Nên là mình hàn có thể hàn chập cả cái bên mé bên này cũng được. Còn các chân này mình phải kiểm tra nhé. Hàn vào khi mình sẽ check xem, kiểm tra xem cái chân này nó có thông với nhau không. Nhiều khi hàn nó có thiếc nó dính vào các chân này. Như mình hàn như này mình đo là không bị thông này. Hoặc là mình cái chân mình linh kiện nó lỗi mình đo có thể nó bị thông giỏi nhá. Đây như chân này là cái chân này nó thông với nhau này. Đấy mình hàn chú ý chiều của cái chân một của con IC. Nhiều khi tháo ra mình không để ý, mình muốn phân biệt thì các bạn nhìn đến cái bên này. Bên chân này nó sẽ đi từ diode sender này về cái chân này. Về chân này nó có cái điểm chấm này. Là chân số 1 này, 1 2 3 4 này. Sẽ các chân vào hai con sender này. Bên này cũng tương tự nhá. Nó là hai cái cầu nó đối xứng nhau. Nên là mình phải xử lý phần đấy thôi. Còn khi mà mình kiểm tra cái phần driver này nó ok nhá, mà nguồn nó chưa lên thì các bạn kiểm tra phần nguồn để IC
NNK 624 này nhá. Cái phần nguồn nó đang có vấn đề, đang bị có thể bị, như mình đang trường hợp này đang bị chập tải này, chập này. Còn phần tải này không có vấn đề, phần quạt này không có vấn đề gì nhá. Thì mình sẽ quay lại với con IC này. IC này thì mình kiểm tra cái phần nguồn của nó. Nó cũng tương tự nhưng mà mình sửa trên bếp từ IC Viper 12A thôi. Thì đã có tụ này, tụ C44 tụ này nhá, tụ bé bé tụ này này. Mình kiểm tra này, thay con IC này, check những linh kiện xung quanh này là mình sẽ xử lý được thôi. Đi trường hợp nó hỏng bế nát này. Con này thì nó bị cái tình trạng chết chập này là do chết là do cái máy hàn là nó bẩn quá này các bạn này. Đây nó bẩn quá, mình vệ sinh sơ qua này để mình sửa. Nó đã lên này nhá. Đấy. Cái phần này thực ra các bạn nào làm quen thì tháo ra phát, mình đo nhiều con nó chết chập thì mình đo thông, đo cái chân G với chân S các thứ là thông, nó chết ngay. Nhiều con như con này mình đo là nó không có hiện tượng gì nha, nó bị giò, nó giò nhẹ thôi, nhưng mà nó làm cho cái phần này nó bị sập nguồn xuống này, sinh ra mất sung, nên là nó bảo vệ là nó sẽ ngắt không cho quạt quay đấy. Nên là mình đã mình thay này, các bạn nhìn thay hai con 4688 này. Thì các dòng này đa số là các bạn nó có chạy những cái con khác nhé, con khác những con MOSFET khác, những con 4688 này thì mình cứ thay chạy con khác, mình thay 4688 là ok nhá. Còn một số trường hợp này nó chạy thì mình phải dò dataset ra xem. Mình không có thì mình thường là mình sẽ thay 4688. Ngoài ra thì nó sẽ chập một số như là ở cái phần đầu ra này, đầu ra nó chập diode ngõ vào nhé. Diode ngõ vào thì nó cũng đánh nguồn nó bị sập xuống nhé các bạn nhé. Mình check những cái mà nó thông dụng, nó hay bị những con 4688 này, những cái phần hay bị thôi. Còn những cái phần khác thì nó tỷ lệ lỗi nó chỉ có 1-2%, nhưng những con đấy thì nhiều khi nào mà mình phải mình check hết những cái phần cơ bản đi. Nếu các bạn làm quen thì những cái phần này sẽ xử lý rất là nhanh thôi. Nhưng mình làm quen thì mình mở ra cái là mình sẽ kiểm tra cái 4688 này trước đầu tiên, và những cái phần khác sẽ kiểm tra sau. Đấy, các bạn gặp phải thì các bạn thử xem nhé. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã xem.